đó xuống cũng được, đẹp ha, xuống không đi. Dạ đó đẹp đó, đường té anh xuống diễn, anh xuống diễn bài vua gì vậy, đâu đâu sợ quá, đá là chỗ khác đi, đây chưa chạy tôi băng tùm lum lên cái điện thoại tôi đó nha. Không sợ, không biết không cắn nhưng mà cảm giác nó sợ. Du lịch quá. Cây hoa nào lá thiệt mà giờ hoa thì dễ nha. Trời ơi, đi xuống rồi nè. Xuống dưới ngồi thằng đá cũng được nữa. Ở dưới ngồi dưới đá. Đây là thấy thằng khôn nè. Mà sao thấy mặt thấy bóng mà mờ. Ồ, đẹp chưa. Ôi, trời đẹp quá.